Ốc Nhồi Bắc Giang xin kính chào bà con, anh chị, quý vị và các bạn nhé. Ngày hôm nay Ốc Nhồi Bắc Giang sẽ gửi đến tất cả bà con, anh chị, quý vị và các bạn một cái video mà Ốc Nhồi Bắc Giang sẽ chia sẻ với tất cả bà con. Trong cái video này là Ốc Nhồi Bắc Giang sẽ muốn chia sẻ cho tất cả mọi người, bà con, anh chị và các bạn một cái cách mà giúp cho ốc nhồi vượt qua đông hiệu quả nhé. Mà không phải là vượt qua ở ngoài ao, cũng không phải vượt qua trong bể bạt, đó là vượt đông trong thùng xốp nhé. Đây, làm thế nào mà có thể là vượt đông trong thùng xốp được hiệu quả thì trong video này Ốc Nhồi Bắc Giang sẽ chia sẻ luôn nhé. Thì trước tiên là muốn vượt đông bằng thùng xốp là bà con, anh chị và các bạn phải có thùng xốp nhé. Chuẩn bị thùng xốp này, loại to cũng được, tùy theo cái lượng ốc của mọi người, nhiều hay ít, mà chuẩn bị để mọi người chuẩn bị thùng xốp cho hợp lý. Thì chuẩn bị thùng xốp thì mình phải cần làm gì nữa, thì mình phải có bùn nhé. Đây Ốc Nhồi Bắc Giang chuẩn bị một thau bùn, 2 thau bùn nhá, bùn lon nha các bác. Đó, mục đích chuẩn bị bùn làm gì thì trong video này em xin chia sẻ với các bác là chuẩn bị bùn là mình bỏ vào trong cái thùng xốp này nhá. Mình bỏ vào trong cái thùng xốp này. Đây để em làm luôn nhé các bác. Thì mục đích bỏ bùn vào trong thùng xốp này để làm gì? Thì để giữ ấm cho con ốc nha các bác. Đó, đây em sẽ chia sẻ với các bác cách làm nhé, hiệu quả. Tại vì sao mà các bác thấy những cái ruộng mà nó đang có nước, xong rồi là nó cạn nước, thì mới đầu thì thấy rất chi là nhiều ốc, nhưng mà cạn thì cái là không thấy con ốc nào nha các bác. Là khi nước rút thì con ốc nó sẽ rơi vào trạng thái ngủ đông nha các bác. Đó là như vậy. Ở trong thùng xốp này cũng vậy nha các bác. Thì khi mà mình bỏ bùn vào đây, mình bỏ ốc vào đây nhá, và mình rút hết nước đi, thì con ốc nó đang trong trạng thái bình thường, mà bỗng nhiên mực nước nó rút đi, thì là con ốc nó sẽ rúc xuống bùn nha các bác. Đó, em phải vừa nói em phải vừa thực hành nha các bác, để cho các bác dễ hiểu. Thì sau khi mà bà con, anh chị và các bạn cho bùn vào trong cái thùng xốp này nhá, thì mọi người cần làm gì nữa, và mọi người phải cho nước vào nhá. Đó, thì mọi người cho nước vào, thì mọi người cần phải chuẩn bị nước sạch nhá. Nước sạch càng tốt, độ pH ổn định càng tốt nhá. Và sau khi nhá, mọi người cho nước vào trong thùng xốp này nhá, thì để nước nó nhanh trong là mọi người phải thả thủy sinh vào nhá. Mình có chuẩn bị bèo này. Đó, mình thả bèo bình thường nhá. Đây, thả bèo tấm, bèo tay tượng, hoặc là bèo hoa dâu cũng được nhá, bà con, anh chị và các bạn. Đó, mình thả vào đây. Mình đây là mình coi như là mình tạo một cái ao nuôi thu nhỏ nhé. Xong rồi mình đợi nước nó trong nhá, mình sẽ thả ốc vào trong này nhá. Đợi nước nó trong rồi mình thả ốc vào, xong rồi mình sẽ chia sẻ tiếp với mọi người nhá. Thì sau khi nước nó đã trong rồi nhá, nó đã trong trở lại nhé mọi người, nó đã lắng hết tất cả cái cặn xuống, thì mình sẽ tiến hành thả ốc vào nhá. Ở đây mình có chuẩn bị một ít ốc nhá. Đây mình
làm để cho mọi người hình dung ra. Đây, ốc đây nhá. Đây ốc đây, mình bắt lên và mình chuẩn bị đây nhá. Thì bây giờ mình sẽ tiến hành thả ốc vào bên trong cái thùng xốp này nhá. Mình phải vừa làm vừa hướng dẫn mọi người để mọi người biết được nhé. Thì làm cách này ấy, là quá đông rất chi là an toàn. Cái số lượng ốc của mọi người nhiều ấy, thì là mọi người có thể là làm nhiều thùng nhé. Mọi người cứ thả ốc vào đây, không sợ nó chết đâu nhé. Mình tạo một cái hệ sinh thái giống như tự nhiên nha mọi người. Thì mình sẽ một thùng xốp ấy thì mình cho khoảng tầm 4 đến 5 cân ốc nhé mọi người. Tùy theo cái mức độ ốc to, ốc nhỏ của mọi người. Thì sau khi mình đã thả ốc xong vào trong cái thùng xốp này nhé mọi người, thì mình sẽ để cho ốc nó sẽ ăn một cách tự nhiên nhé. Nó sẽ hoạt động trở lại một cách tự nhiên. Và khi mà ốc đã quen với môi trường ở trong thùng xốp này nhé mọi người, thì trời lạnh ý, là mọi người sẽ rút hết nước đi nhé. Rút hết nước đi. Lúc đấy thì là con ốc nó sẽ tự động, nó sẽ chui xuống bùn nhé mọi người. Và lúc đó thì là con ốc nó sẽ rơi vào trạng thái ngủ đông nhé. Thì mọi người chỉ cần phủ một lớp bèo bên trên, bèo cái hoặc bèo tai tượng cũng được. Mọi người phủ lên trên nhé. Để cho mục đích như vậy để làm gì? Để giữ ấm cho con ốc. Khi mà trời rét ấy, là gió không thể nào mà lùa được vào, và luôn giữ cái độ ẩm ở trong cái thùng xốp của mình nó ổn định nhé. Nên là con ốc nó không có nước ấy, lúc đấy là nó sẽ không ăn và nó rơi vào trạng thái ngủ đông. Thế nên là mọi người để mấy tháng cũng được. Cách này là rất chi là hiệu quả nhé mọi người. Nên là đây là những cái chia sẻ thật lòng của em trong cái thời gian mà em nuôi ốc, để chia sẻ cùng với mọi người. Mùa đông ấy, nếu mà những người mà nuôi ốc ở trên bể bạt ấy, mà không có ao ấy, thì nên làm cách này rất chi là an toàn và hiệu quả. Khi mà mọi người nếu mà muốn cho ốc ngủ đông ấy, thì mọi người hãy để cái thùng xốp này cố định một chỗ và mọi người bắt đầu thao tác. Thì mình thả ốc vào một lúc ấy, là ốc nó sẽ ổn định và nó quen với môi trường nhé mọi người. Đây mọi người nhìn này. Thì khi trời rét đến ấy, làm cách nào ấy mà mọi người rút được nước ở trong này ra nhé. Nên nhớ thì là mọi người hãy chuẩn bị khi mà có dự báo thời tiết ấy, mọi người nghe dự báo thời tiết nhé. Lúc đấy là chuẩn bị có không khí lạnh sắp tràn về, thì mọi người hãy làm cách này. Trước khoảng một ngày hoặc nửa ngày nhé, để đảm bảo cho con ốc nó sẽ quen với lại môi trường mà trong thùng xốp. Để khi mà mọi người rút nước ra ấy, là con ốc nó sẽ quen rồi, nó sẽ rút được xuống bùn nhé mọi người. Thì làm cách nào ấy mà rút nước ra thì nó rất chi là đơn giản thôi mọi người nhé. Thì mọi người chỉ cần lấy cái ống này nhé. Đây là cách đơn giản nhất này. Không phải đục lỗ ở trong ấy. Lấy cái ống này và mọi người cắm vào trong này nhé. Cắm vào trong này, cắm vào một cái góc. Và mọi người hút ra một cái thau hay là cái xô nhé. Hút ra một cái thau hoặc cái xô ấy, là kể cả nhiều đến đâu nhiều, nhưng mà mọi người chỉ cần
lần lượt từng bể một và cho cái ống này vào và hút ra nhé. Hút ra thì là một lúc ấy, là nó sẽ hết nước, là lúc đấy con ốc nó sẽ chui xuống đất và rơi vào trạng thái ngủ đông. Đây là mọi người nhìn này, rất chi đơn giản. Đây mình hút nước này, đó, đây nhé, hút nước và cho cái thau này. Đây là mình ví dụ này, thì một lúc là nước ở trong bể này, nước ở trong cái thùng xốp này là nó sẽ chảy ra hết nhé mọi người, nó chảy ra hết là con ốc là nó sẽ rúc xuống bùn, và khi gió lạnh về là sẽ không sợ nhé. Thì nãy giờ thì là em đã mang hết những cái kiến thức mà trong khoảng thời gian mà em nuôi ốc ấy, để chia sẻ và trải lòng đến tất cả mọi người. Thì mọi người nếu mà xem video mà thấy hay, thấy ý nghĩa thì nhớ like, đăng ký kênh giúp Ốc Nổ Bắc Giang nhé, để Ốc Nổ Bắc Giang sẽ có thêm nhiều video hay hơn gửi đến tất cả bà con, anh chị, quý vị và các bạn nhé. Xin chân thành cảm ơn và hẹn gặp lại mọi người ở video tiếp theo.